Bạn đang sống trong căn phòng sang nhất, ở tầng cao nhất của tòa nhà cao nhất đất Bắc. Bạn là một cô gái trẻ, da trắng, mặt xinh, môi hồng chăm chỉ, giọng nói nhẹ nhàng. Mỗi sáng thức dậy, bạn đều đăng story cà phê, son môi, hợp đồng vài trăm triệu và caption phụ nữ hiện đại là phải độc lập tài chính. Chỉ sau 5 đến 7 năm đi làm, bạn đã bán được hàng trăm căn hộ, kiếm tiền nhiều hơn cả dòng họ nội ngoại cộng lại. Và một cô gái sale muốn leo nhanh. Đôi khi phải học cách trước khi học cách đọc hợp đồng. Level 1, sinh viên marketing. Bạn sinh ra ở một tỉnh nhỏ miền Bắc, nhà thì nghèo mà có đến tận 6 cái miệng trầu trực ăn. Mùa hè cái nhà nóng như lò nung, mùa mưa thì ngồi đâu cũng rột. Bố bạn làm thuê, ai gọi gì thì làm cái đó. Mẹ thì bán rau ngoài chợ, sáng 3 giờ đã dậy lấy hàng. Bạn là con gái cả trong nhà, nhìn bố mẹ vất vả và 3 đứa em sơ xác, bạn cảm thấy cuộc đời nó thật tàn tạ, khổ sở đến cùng cực. Nhiều lần, bạn nói với bố mẹ cho học đại học để đổi đời. Nhưng ở cái nơi kiếm ăn từng bữa còn khó thì nghĩ gì đến chuyện đổi đời. Bố mẹ bạn đã gay gắt từ chối. Bạn vừa uất ức vừa cảm thông vì hoàn cảnh gia đình. Nhưng bạn không từ bỏ, bạn vẫn tiếp tục nuôi ý chí đó. Và bước ngoặt đã đến, năm 18 tuổi, bạn đỗ vào một trường đại học tầm trung ở Hà Nội, ngành marketing. Bạn chọn ngành này không phải vì đam mê, bạn chọn vì nghe nói ngành này ra trường dễ có việc và cũng kiếm ăn phết. Với một đứa từng ám ảnh chuyện thiếu tiền từ bé, việc kiếm được nhiều tiền chính là định hướng nghề nghiệp. Ở trường, bạn học về hành vi khách hàng, marketing căn bản, tâm lý tiêu dùng, branding, content, mô hình AIDA, SWOT. Thầy cô dạy rằng muốn bán được hàng thì phải hiểu khách hàng muốn gì. Muốn người ta mua sản phẩm thì phải đánh vào cảm xúc trước rồi mới đến lý trí. Lúc đó, bạn thấy mấy kiến thức này khá hay ho, giống kiểu học cách khiến người khác thích một món đồ. Sau này cả cuộc đời mình sẽ xoay quanh đúng thứ đó. Bạn bắt đầu để ý rằng những bạn nổi bật nhất lớp không hẳn là học giỏi nhất, mà là những người biết ăn mặc, biết nói chuyện, biết xây hình ảnh trên mạng xã hội. Có người mới năm nhất đã tự nhận là KOL, freelancer, founder startup, dù thực tế vẫn đang xin tiền bố mẹ đóng học phí. Nhưng điều kỳ lạ là ai cũng tin họ thành công. Nhà nghèo nên bạn phải làm thêm buổi tối. Bạn đi làm PG sự kiện để kiếm thêm tiền trọ. Hết đứng bút mỹ phẩm, lại sang khai trương showroom xe, hội chợ đầu tư, sự kiện mở bán căn hộ. Lần đầu đi làm, quản lý nhìn bạn từ đầu đến chân rồi nói: dáng ngon đấy, rất dễ tạo thiện cảm với khách. Nghe thì giống người khen. Nhưng sau này bạn mới hiểu, tạo thiện cảm là cách lịch sự để nói rằng ngoại hình của bạn có thể giúp người khác kiếm tiền. Sau hơn 1 năm vừa học vừa làm thêm, bạn bắt đầu nhận ra một chuyện. Tiền tông đứng event cả ngày không bằng mấy đứa livestream bán hàng ngồi nói chuyện 2 tiếng trên TikTok. Một chị cùng lớp rủ bạn làm cộng tác viên bán mỹ phẩm online. Công việc rất đơn giản: đăng bài, rep inbox, livestream và chốt đơn. Mỗi sản phẩm bán được sẽ ăn phần trăm hoa hồng. Ở trường, bạn học marketing bằng slide PowerPoint. Còn ngoài đời, thuật toán dạy bạn nhanh hơn nhiều. Bạn học được rằng video có gái xinh thì luôn nhiều view hơn. Ánh sáng vàng làm da đẹp hơn ánh sáng trắng. Góc quay ngang mặt khiến mũi cao hơn. Và câu "em dùng thật nên mới giới thiệu" có thể khiến doanh số tăng gấp đôi dù bản thân bạn còn chưa mở hộp sản phẩm ra lần nào. Với một người nhanh nhạy như bạn, bạn đã dần dần bắt đầu tự xây dựng hình ảnh cho chính mình. Ảnh Facebook được chỉnh sáng hơn, da trắng hơn, caption trưởng thành hơn. Bạn đăng ảnh check-in ở những nơi mình chỉ đứng ké vài tiếng để làm sự kiện. Không ai biết, sau bức ảnh đó là căn phòng trọ 9 mét vuông nóng hầm hập và bữa tối mì không tôm. Follower tăng, tin nhắn tăng, sản phẩm bán được cũng tăng. Ban đầu khách chỉ hỏi sản phẩm, sau này họ bắt đầu hỏi thêm chuyện cá nhân. Em có người yêu chưa? Giọng em dễ thương thế, cho anh xin Facebook nhé. Bạn nhận ra nhiều đàn ông không thực sự quan tâm món đồ mình bán. Họ quan tâm cảm giác được một cô gái trẻ xinh đẹp trả lời tin nhắn lúc nửa đêm hơn. Có người chuyển khoản không cần mua hàng. Có người donate chỉ để được bạn đọc tên trên livestream. Có người đặt cả chục đơn mỹ phẩm dù avatar Facebook là ông chú bụng bia chụp cùng vợ con. Lúc đầu bạn thấy hơi ghê, nhưng rồi bạn nhìn số dư tài khoản tăng lên từng ngày. Cảm giác ghê dần biến thành cảm giác hợp lý. Bạn đổi điện thoại mới, bắt đầu uống Starbucks, mua váy đẹp hơn. Mỗi lần về quê, bạn đem một thúng quà về cho gia đình. Hàng xóm nhìn bạn bằng ánh mắt khác. Một đứa con gái mới lên Hà Nội hơn 1 năm mà đã biết kiếm tiền. Bạn bắt đầu thích cảm giác đó,
cảm giác mình không còn là đứa nghèo nhất trong phòng nữa. Nhưng đi cùng với tiền là những lời đề nghị bắt đầu vượt khỏi chuyện bán hàng. Một khách nam nhắn muốn mời bạn đi ăn tối. Một chủ shop gợi ý bạn chụp concept sexy hơn để tăng tương tác. Một anh agency bảo rằng nếu biết khai thác lợi thế ngoại hình thì bạn có thể kiếm tiền nhanh gấp nhiều lần bây giờ. Lúc đó bạn vẫn từ chối vì bạn nghĩ mình khác những cô gái đó. Bạn biết rằng trong nhiều ngành nghề, ranh giới giữa content creator, hot girl bán hàng, tiếp khách và gái rậm mai mỏng hơn cả lớp filter trên TikTok. Level 2. Thực tập sinh sale bất động sản. CV của bạn không quá nổi bật, GPA bình thường, kinh nghiệm chủ yếu là PG với bán hàng online. Nhưng có một thứ mà rất nhiều công ty sale thích hơn cả bằng cấp, đó là ngoại hình. Bạn được nhận vào một công ty phân phối bất động sản khá lớn ở Hà Nội. Chức danh nghe rất đẹp, thực tập sinh kinh doanh. Nhưng thực chất, công việc đầu tiên chỉ là gọi data nóng từ sáng đến tối. Ngày đầu đi làm, trưởng nhóm đưa cho bạn một file Excel gần 2.000 số điện thoại rồi bảo: khách không mua nhà đâu em, khách mua cảm giác sắp kiếm được nhiều tiền. Lúc đó bạn ngơ ngơ, chưa hiểu hết câu nói đó. Mỗi ngày, bạn phải gọi tối thiểu 250 cuộc. Data được chia thành data lạnh, số quét từ quảng cáo. Data nóng, khách từng để lại thông tin. Data VIP, khách có tài sản hoặc từng đầu tư. Cả văn phòng nói chuyện bằng những từ rất chuyên nghiệp: lead, booking, giữ chỗ, cắt máu, ôm hàng, đẩy thanh khoản, chốt. Buổi sáng họp team, cả phòng sale đứng dậy hô khẩu hiệu như quân đội. Nào là chiến đấu, quyết tâm, bùng nổ doanh số. Trên màn hình LED là ảnh những nhân viên top sale nhận thưởng iPhone, Mercedes, Rolex, tiền mặt xếp đầy bàn. Ngành này rất biết cách khiến người trẻ tin rằng chỉ cần cố thêm một chút nữa thôi là sẽ đổi đời. Bạn cũng được học cách phân loại khách hàng. Khách đầu tư thích nghe về quy hoạch, dòng tiền, biên độ tăng giá. Khách mua ở thích nghe trường học, bệnh viện, tiện ích. Vợ thích an toàn. Còn khách mới chơi thì thích cảm giác mình phát hiện được keo thơm. Bạn cũng học luôn một kỹ năng né câu hỏi. Nếu khách hỏi pháp lý chưa rõ thì nói đang hoàn thiện. Nếu khách lo giá cao thì nói giai đoạn này là giá nội bộ. Nếu khách phân vân thì tạo áp lực. Anh chị không xúng tiền hôm nay thì mai người khác lấy mất suất đẹp á. Sau này bạn mới hiểu, rất nhiều dự án không bán bằng giá trị thật. Chúng bán bằng nỗi sợ bị bỏ nỡ. Lần đầu đi mở bán dự án, bạn choáng thật sự. Hội trường kín người, MC đứng trên sân khấu hét giá như đấu giá tranh. Sale chạy khắp nơi cầm booking. Cứ vài phút lại có tiếng hô: căn đẹp cuối cùng block A đã có khách chốt. Không khí nóng như sàn chứng khoán trước giờ sập. Bạn tưởng dự án hot thật. Thực ra, một phần đám đông hôm đó là nhân viên công ty, môi giới ngoài và khách được thuê tới ngồi cho đông. Nhiều booking cũng là booking nội bộ để tạo hiệu ứng cháy hàng. Trong ngành này, FOMO được dựng bài bản hơn cả marketing sản phẩm công nghệ. Khoảng 2 tháng sau, trưởng nhóm bắt đầu cho bạn đi gặp khách VIP. Ban đầu chỉ là ăn tối, sau đó là karaoke, rồi đến những bàn nhậu toàn đàn ông trung niên nói chuyện bằng rượu ngoại và đồng hồ tiền tỷ. Bạn gần như không hiểu gì về bất động sản cao cấp, nhưng khách lại rất thích nói chuyện với bạn. Trưởng nhóm kéo bạn ra ngoài rồi bảo nhỏ: khách thích em đấy, ráng giữ mối đi. Bạn hỏi giữ kiểu gì? Anh ta cười: đừng để người ta thấy em cần bán hàng quá, phải cho họ cảm giác được quan tâm. Đó là lần đầu tiên bạn nhận ra nghề sale không chỉ bán sản phẩm, nó còn bán cảm xúc. Một khách nam hơn 40 tuổi khá thích bạn. Ông ta nhắn tin mỗi ngày, liên tục hỏi han, rồi hứa nếu chốt căn villa sẽ để bạn đứng tên deal hưởng full commission. Số hoa hồng đó bằng 1 năm tiền bố mẹ bạn làm cộng lại. Tối hôm ký hợp đồng, ông ta rủ bạn lên lounge khách sạn nói chuyện riêng. Bạn gật đầu đồng ý, vì nghĩ đây là cơ hội lớn. Lúc đầu chỉ là uống rượu, sau đó bàn tay ông ta bắt đầu đặt lên đùi bạn. Bạn giật mình, đứng dậy xin phép về. Hôm sau deal bay mất, khách đổi môi giới khác. Trưởng nhóm không trách bạn, anh ta chỉ cười kiểu người đi trước rồi nói: em còn trẻ nên chưa hiểu. Trong ngành này có những hợp đồng ký bằng tiền, có những hợp đồng ký bằng thứ khác. Đêm hôm đó, bạn nằm nhìn chân phòng trọ rất lâu. Lần đầu tiên bạn bắt đầu tự hỏi: liệu lòng tự trọng của mình đáng giá bao nhiêu tiền? Level 3. Nhân viên sale chính thức. Sau cú hụt deal đầu tiên, bạn thay đổi. Không hẳn là thay đổi hoàn toàn, chỉ là bạn bắt đầu hiểu ở thành phố này nhiều người không kiếm tiền bằng năng lực trước, mà bằng việc khiến người khác có cảm tình với mình. Bạn chính thức trở thành nhân viên sale bất động sản. Lương cứng chỉ vài triệu, thu nhập thật nằm ở commission. Và trong ngành này, một deal bằng vài năm đi làm văn phòng của người khác.
Bạn bắt đầu lao vào công việc như điên. Ban ngày gọi khách, dẫn khách xem nhà mẫu. Ban đêm ngồi web tin nhắn tới 1 đến 2 giờ sáng. Điện thoại lúc nào cũng đẩy những câu như: anh đang phân vân, em thấy căn nào tiềm năng hơn, mà anh rảnh em đi cà phê nhá. Bạn học cách nhớ loại rượu khách thích uống, nhớ ngày sinh nhật, nhớ hôm nào con họ thi đại học, nhớ cả chuyện vợ chồng họ đang cãi nhau. Có những người xuống tiền không phải vì dự án quá tốt, mà vì họ tin cô sale đang nói chuyện với mình thật lòng. Deal bắt đầu về đều hơn. Tháng đầu tiên kiếm hơn 100 triệu, tay bạn run khi nhìn số dư tài khoản. Bạn chuyển khỏi phòng trọ nóng hầm hập sang chung cư mini có điều hòa. Lần đầu tiên trong đời, bạn bước vào showroom điện thoại mà không cần hỏi giá trước. Tiền thay đổi cách người khác nhìn bạn rất nhanh. Nhưng thứ thay đổi nhanh hơn là cách bạn nhìn chính mình. Bạn bắt đầu thấy những đứa bạn đi làm văn phòng lương 7-8 triệu thật chậm chạp, trong khi bạn chỉ cần chốt một căn hộ là bằng cả năm lương của họ. Rồi nhiều cuộc gặp khách cũng bắt đầu vượt khỏi công việc. Có người muốn mua nhà thật, có người chỉ muốn cảm giác được một cô gái trẻ xinh đẹp lắng nghe. Khoảng thời gian đó, bạn quen rất nhiều đàn ông có tiền. Chủ doanh nghiệp, nhà đầu tư, quan chức, người đã có vợ, người đang ly thân. Người luôn miệng bảo hôn nhân của họ không hạnh phúc. Cả những người đàn ông không có tiền nhưng vẫn muốn cảm giác từ bạn. Trong nghề này, mọi thứ đều được gọi bằng những cái tên rất lịch sự. Không ai nói bao nuôi, mà họ gọi là hỗ trợ. Không ai nói đổi tình lấy hợp đồng, họ gọi là xây dựng quan hệ khách hàng. Không ai nói dậm mai trá hình, họ gọi là chăm sóc VIP. Và đáng sợ nhất là sau một thời gian, chính bạn cũng bắt đầu quen với cách gọi đó. Một khách hàng lớn muốn mua xỉ vài căn shop house. Điều này nếu chốt được, tiền hoa hồng đủ để bạn đổi đời thật sự. Ông ta hơn bạn gần 20 tuổi, không xấu tính, không thô bạo, chỉ là quá hiểu cách dùng tiền để khiến người khác mềm lòng. Tối hôm đó, sau bữa nhậu, ông ta hỏi bạn có muốn lên phòng khách sạn uống thêm ly rượu không? Bạn hiểu câu hỏi đó nghĩa là gì. Lần này bạn không từ chối nữa. Không phải vì bạn ngu, cũng không hẳn vì bị ép, mà vì sau nhiều năm ở thành phố này, bạn bắt đầu thấy mọi thứ đều có thể quy đổi ra tiền. Và bạn quá mệt để tiếp tục làm người duy nhất giữ nguyên đạo đức trong một cuộc chơi mà ai cũng đang gian lận. Trong căn phòng khách sạn, ánh đèn lập lòe, ông ta ôm lấy bạn, rất nhẹ nhàng, như thể sợ làm hỏng một món đồ đắt tiền. Bạn không phản kháng, mà bạn ngả nhẹ vào lòng ông ta. Và chuyện gì đến cũng phải đến. Bạn không còn nhớ nụ hôn đó thế nào, chỉ nhớ lúc chiếc váy trượt khỏi vai, bạn đã nhắm mắt thật lâu. Bạn bám vào cửa kính, thành phố vẫn sáng rực, dòng người vẫn lướt qua. Còn bên trong, bạn và ông ta vẫn tiếp tục công việc. Đây là lần đầu của bạn, và bạn biết mình vừa bước qua một giới hạn sẽ không bao giờ quay lại được nữa. Đêm hôm đó xong xuôi, bạn vào nhà tắm ngồi rất lâu. Nhưng sáng hôm sau, khi nhìn số tiền commission hiện trong tài khoản, cảm giác tội lỗi vụt tắt. Đó là khoảnh khắc nguy hiểm nhất. Không phải lúc bạn làm điều sai, mà là lúc bạn nhận ra mình hoàn toàn có thể sống tiếp sau khi làm điều sai. Level 4. Top Sell. Sau lần đầu tiên bước qua giới hạn với khách hàng, bạn nghĩ mình sẽ dằn vặt rất lâu. Nhưng không, cuộc sống ở Hà Nội quá đắt để cho người ta thời gian ngồi đau khổ vì đạo đức. Bạn lao đầu vào công việc và tiền đến rất nhanh. Chỉ sau hơn 1 năm, bạn đã trở thành top sale của công ty. Không phải vì hiểu pháp lý giỏi nhất, cũng không phải vì phân tích đầu tư hay nhất, mà vì bạn hiểu cách khiến khách hàng tin rằng nếu không mua ngay bây giờ, họ sẽ bỏ lỡ cơ hội đổi đời. Một lô đất bình thường có thể tăng giá gấp đôi chỉ nhờ vài group Facebook đồng loạt tung tin sắp mở đường, vài sale liên tục đăng story, khách chốt liên tục, vài booking nội bộ để tạo cảm giác cháy hàng. Có những dự án chưa xong pháp lý nhưng cả thị trường đã hô siêu phẩm. Có những lô đất được giới cò tự mua đi bán lại để tạo mặt bằng giá mới. Có những suất ngoại giao thực chất chỉ là chiêu tạo khan hiếm. Bạn từng nghĩ bất động sản kiếm tiền bằng giá trị đất. Sau này bạn mới hiểu, rất nhiều lúc nó kiếm tiền bằng lòng tham và nỗi sợ bị tụt lại của con người. Facebook của bạn cũng bắt đầu thay đổi. Toàn ảnh rooftop, sân golf, ký hợp đồng tiền tỷ, caption kiểu người trẻ muốn thành công phải dám bước ra khỏi vùng an toàn. Bạn hiểu, càng xây hình ảnh giàu có thì khách càng tin bạn giỏi. Không ai biết nhiều bức ảnh được chụp trong những buổi networking mà ngay sau đó các cuộc nói chuyện công việc sẽ tiếp tục ở quán bar, karaoke hay phòng khách sạn. Bạn bắt đầu quen với việc được đàn ông có tiền săn đón. Một vài lần bạn từ chối, một vài lần bạn gật đầu. Không phải lần nào cũng vì tiền, đôi lúc chỉ vì cảm giác được chiều chuộng, được bước vào thế giới xa hoa mà ngày nhỏ bạn từng nghĩ
cả đời mình sẽ không bao giờ chạm tới. Bạn đổi xe mới, mua túi hiệu, đưa gia đình đi du lịch lần đầu tiên. Cả họ bắt đầu xem bạn như niềm tự hào đổi đời của gia đình. Nhưng càng leo cao, bạn càng thấy mình giống một diễn viên hơn là chính mình. Ban ngày bán giấc mơ làm giàu cho khách hàng, ban đêm tự nhủ mọi thứ mình làm chỉ là công việc. Và bạn bắt đầu nói dối trơn tru đến mức đôi khi chính bạn cũng tin những điều mình nói là thật. Level 5. Quản lý đội nhóm. Sau gần 7 năm làm bất động sản, trải qua vô vàn cơ hội và những lựa chọn khó khăn, bạn không còn là con bé tỉnh lẻ run tay khi gọi telesale nữa. Bây giờ bạn có khách VIP riêng, có đội nhóm riêng và có cả những đứa sinh viên mới vào nghề xem bạn như hình mẫu thành công. Bạn bắt đầu được mời đi talk show, workshop, training sale. Đám sinh viên ngưỡng mộ bạn lắm. Mọi người khen bạn xinh đẹp, giỏi kiếm tiền, tự lập và thành công trước tuổi 30. Bạn tìm những cô gái trẻ giống hệt mình ngày xưa. Ngoan, nghèo, ngoại hình thiện cảm, muốn đổi đời thật nhanh. Tất nhiên bạn không tuyển người giỏi nhất, mà bạn tuyển người dễ tạo cảm giác tin tưởng nhất. Trong hành này, khách hàng có thể không nhớ dự án nào, nhưng họ sẽ nhớ cô sale đã khiến họ thấy mình quan trọng. Bạn dạy nhân viên cách xây Facebook cá nhân như doanh nhân trẻ thành đạt, cách đăng story đi xem dự án để tạo uy tín, cách trả lời tin nhắn lúc nửa đêm, cách dùng những câu như em chỉ chia sẻ riêng cho anh chị thôi. Bạn nghe chính mình nói những câu mà trước đây từng rất ghét. Muốn kiếm nhiều tiền thì phải biết tận dụng lợi thế. Càng làm lâu, bạn càng hiểu bất động sản không chỉ bán bằng thông tin, nó bán bằng tâm lý bầy đàn. Team của bạn bắt đầu dùng đủ loại chiêu tạo FOMO. Tự booking giữ chỗ, dựng tin cháy hàng, thuê người ngồi kín sự kiện, tung tin sắp có cầu, lên quận, mở đường. Có những khách vay ngân hàng tới 70% giá trị căn hộ chỉ vì sợ trễ sóng. Bạn biết hết, nhưng bạn vẫn bán vì KPI, vì hoa hồng và vì lifestyle hiện tại của bạn quá đắt để quay đầu. Bạn từng nghĩ mình sẽ không bao giờ trở thành kiểu người đó, nhưng rồi chính bạn lại là người dạy đàn em. Đừng để khách thấy em quá dễ, nhưng cũng đừng để họ nghĩ em không thể tiếp cận. Khoảng thời gian đó, bạn quen một người đàn ông lớn tuổi tên M, là một chủ doanh nghiệp rất lịch sự và từng trải. Ông ta khác những người khác ở chỗ không nói chuyện tiền quá nhiều. Ông ta khiến bạn có cảm giác mình được quan tâm, được đồng cảm thật sự. Bạn bắt đầu tin đây là tình yêu. Cho đến khi một lần vô tình nghe ông ta nói với bạn bè con bé này được cái hiểu chuyện. Hai chữ hiểu chuyện làm bạn im lặng cả đêm. Vì bạn biết trong thế giới của những người đàn ông có tiền, hiểu chuyện thường đồng nghĩa với không đòi danh phận, không làm phiền và biết im lặng đúng lúc. Công việc hàng ngày của bạn vẫn ổn, tiền vẫn về đều. Bạn đổi xe mới, mua căn hộ riêng, đi nghỉ dưỡng liên tục. Nhưng càng ngày bạn càng khó ngủ. Có những đêm nằm một mình trong căn hộ cao cấp, nhìn xuống thành phố, bạn chợt nhận ra điện thoại mình đầy người quen, nhưng không có ai thật sự để gọi khi muốn tâm sự. Bạn từng nghĩ nghèo là điều đáng sợ nhất, cho đến khi có đủ mọi thứ rồi mà vẫn thấy cuộc đời mình trống rỗng đến mức nghe rõ cả tiếng con mọt đang ăn gỗ. Level 6. Sụp đổ. Sau nhiều năm đứng trên đỉnh doanh số, bạn bắt đầu chủ quan. Bạn quen với việc khách hàng tin mình, quen với việc chỉ cần đăng một story đi xem dự án là hàng chục người inbox hỏi đầu tư. Quen với cảm giác mình nói gì người khác cũng nghe. Cho đến khi thị trường bất động sản bắt đầu chững lại, những dự án từng được hô siêu phẩm bắt đầu nằm im. Nhà đầu tư ôm hàng không thoát được, người vay ngân hàng thì lãi đè lên đầu từng tháng. Điện thoại của bạn không còn đầy lời khen nữa. Nó bắt đầu đầy những tin nhắn kiểu em nói anh đầu tư an toàn mà. Bao giờ dự án ra sổ? Chủ đầu tư thất hứa rồi em biết không? Lần đầu tiên sau nhiều năm làm nghề, bạn cảm thấy sợ tiếng chuông điện thoại. Một khách hàng từng mua 3 căn shop house qua team bạn, cuối cùng phải bán tháo vì không gồng nổi lãi ngân hàng. Vợ chồng họ cãi nhau suốt, nghe đâu chuẩn bị ly hôn. Hôm ông ta gọi cho bạn, giọng đã khàn đặc vì mất ngủ. Anh tin em nên mới xuống tiền. Bạn im lặng rất lâu, vì lần đầu tiên sau nhiều năm làm nghề, bạn nhận ra phía sau mỗi deal thành công, đôi khi là cả một gia đình đang gánh hậu quả. Thực ra lúc bán, bạn biết dự án đó có vấn đề. Pháp lý chưa rõ, thanh khoản yếu, giá bị đẩy quá cao. Nhưng cả thị trường lúc đó đều đang bán như vậy. Và bạn tự nhủ, ai cũng làm thế mà. Đó là câu nguy hiểm nhất mà con người có thể dùng để biện minh cho bản thân. Một đàn em cũ trong team nghỉ việc rồi quay sang bóc phốt nội bộ trên mạng. File ghi âm training bị leak, những đoạn dạy nhân viên tạo FOMO bị cắt clip đăng TikTok. Các tin nhắn chăm sóc khách kiểu thả thính cũng bị tung lên mạng. Tên bạn bắt đầu xuất hiện trong những group anti-sale bất động sản.
Người ta gọi bạn là cò đấp lùa gà, hot girl bán dự án rác, cave sale. Bạn đọc từng bình luận lúc 3 giờ sáng trong căn hộ từng khiến mình tự hào nhất. Gia đình nhắn tin gọi điện chê trách, nói bạn rất thậm tệ, họ thất vọng vì bạn. Lần đầu tiên, bạn thấy tất cả ánh hào quang mình xây nhiều năm, mong manh đến mức chỉ cần vài bài bóc phốt là sụp xuống hết. Đúng lúc mọi thứ rối nhấc, bạn tìm M. Bạn nghĩ ít nhất người đàn ông đó sẽ đứng về phía mình. Nhưng ông ta chỉ thở dài rồi nói, anh đã bảo em đừng dính quá sâu vào mấy dự án đó rồi. Giờ gọi cho anh làm gì thế? Bạn chết lặng vài giây vì bạn nhận ra người đàn ông từng nằm cạnh mình rất nhiều đêm. Thật ra chưa từng xem mình là người để cùng gánh hậu quả. Ông ta có gia đình, có công ty, có các mối quan hệ để bảo vệ. Còn bạn thì không. Đêm hôm đó, bạn lái xe một mình qua cây cầu, nơi ngày đầu lên Hà Nội từng đi ngang. Thành phố vẫn sáng như vậy, vẫn đông như vậy, chỉ có bạn là khác. Bạn nhớ lại con bé năm 18 tuổi, từng nghĩ kiếm tiền là đủ để hạnh phúc. Rồi nhìn lại chính mình bây giờ, nói dối quá quen, mất ngủ liên tục, không còn bạn thật, gia đình người thân ruồng bỏ, không còn tin ai thật lòng, và cũng không còn thích chính mình nữa. Lần đầu tiên sau rất nhiều năm, bạn bật khóc không phải vì tiền, mà vì nhận ra trong lúc cố gắng nghèo lên, bạn đã đánh rơi gần hết những thứ từng khiến mình là con người. Sau loạt drama, bạn khóa gần hết mạng xã hội. Không còn story champagne, không còn ảnh ký hợp đồng, không còn những caption kiểu dạy đời sống sang. Bạn biến mất khỏi giới siêu nhanh, giống cách thị trường từng tung hô mình. Bạn bắt đầu bán dần đồ đạc, chiếc túi hiệu từng phải chờ order 3 tháng, đồng hồ khách tắc, giày, váy, trang sức. Mỗi món đồ rời đi đều giống một mảnh của phiên bản cũ đang bị bọc xuống. Bạn chuyển khỏi căn hộ cao cấp, thuê một chung cư nhỏ ở xa trung tâm. Không còn xe sang đưa đón, không còn những buổi tối ở rooftop với giới đầu tư. Buổi sáng đầu tiên tự đi chợ sau nhiều năm, bạn đứng ngơ vài phút trước quầy rau vì nhận ra mình thậm chí không nhớ nổi giá thịt bây giờ bao nhiêu. Một vài khách cũ vẫn nhắn cho bạn, có người thương hại, có người muốn giúp đỡ, cũng có người nghĩ đây là lúc dễ tiếp cận sơi bạn nhấp. Một người đàn ông từng theo đuổi bạn nhiều năm gửi tin nhắn, đi với anh vài hôm thôi, anh lo cho em lại từ đầu. Bạn nhìn màn hình rất lâu, nếu là vài năm trước, có lẽ bạn đã tự thuyết phục bản thân rằng đó chỉ là mối quan hệ trao đổi bình thường. Nhưng lần này, bạn tắt điện thoại, bạn chọn mất tiền thay vì mất thêm chính mình. Bạn xin làm marketing cho một cửa hàng nội thất nhỏ, lương không cao, công việc cũng chẳng hào nhoáng. Mỗi ngày bạn viết content, chạy quảng cáo Facebook, chỉnh ảnh sản phẩm và tan làm lúc 6 giờ chiều. Đôi khi bạn cũng chuộc lại lỗi lầm khi giúp vài người bán cắt lỗ, trả lại quà khách từng tặng. Cuộc sống bình thường đến mức đôi lúc khiến bạn thấy trống trải. Nhưng cũng chính sự bình thường đó làm bạn nhẹ đầu lần đầu tiên sau nhiều năm. Bạn không còn phải diễn nữa, không phải cười với người mình ghét, không phải nhắn tin thả thính để giữ khách, không phải thức dậy mỗi ngày rồi tự hỏi hôm nay mình phải bán thêm thứ gì của bản thân. Một buổi tối, mẹ gọi lên hỏi, dạo này ổn không con? Bạn im lặng vài giây rồi trả lời, con ổn mẹ ạ. Lần này là lần đầu tiên sau rất nhiều năm bạn nói thật. Vài tháng sau, trường cũ mời bạn về nói chuyện với sinh viên marketing. Bên dưới vẫn là những ánh mắt háo hức muốn thành công thật nhanh, giống hệt bạn ngày xưa. Bạn đứng trên sân khấu nhìn xuống rất lâu rồi mới nói, tuổi trẻ ai cũng muốn đổi đời, muốn kiếm nhiều tiền, muốn bố mẹ được sống tốt hơn. Điều đó không sai. Nhưng có những thứ một khi đánh mất rồi, sau này kiếm bao nhiêu tiền cũng không mua lại được. Nếu bạn còn trẻ, còn đang loay hoay giữa cuộc sống này, hãy nhớ một điều. Kiếm tiền nhanh có thể khiến người khác ngưỡng mộ bạn trong vài năm, nhưng sống tử tế mới là thứ giúp bạn không phải xấu hổ với chính mình cả đời. Và cuối cùng, nếu thấy video này đáng suy ngẫm, hãy chia sẻ hoặc để lại quan điểm của bạn. Theo bạn, trong xã hội bây giờ, thứ gì dễ khiến con người tha hóa nhất?